Chào mừng kỷ niệm 65 năm ngày Quốc khánh của Cộng hòa Ship. Vừa qua, ngày 1 tháng 10 năm 2025 là ngày kỷ niệm 65 năm Quốc khánh Cộng hòa Ship. Là dịp để người dân kỷ niệm lịch sử mốc son độc lập năm 1960, sau nhiều thập kỷ nằm dưới sự cai trị của Vương quốc Anh. Cũng vì từng là đế quốc cai trị nên Anh quốc đã để lại dấu ấn sâu đậm trong đời sống hiện tại ở Cộng hòa Ship, đặc biệt là trong lĩnh vực giáo dục. Quốc đảo này vẫn duy trì hệ thống giáo dục chuẩn UK và bằng cấp được công nhận hiệu lực rộng rãi trên toàn châu Âu. Ngày nay thì Ship không chỉ là một điểm đến du lịch nổi tiếng ở biển Địa Trung Hải, mà còn được xem là một điểm đến định cư hấp dẫn. Chương trình đầu tư bất động sản đảo Ship thu hút các nhà đầu tư trên toàn cầu nhờ chính sách minh bạch, cơ hội tiếp cận nền giáo dục chuẩn quốc tế cho con cái và đặc biệt là khả năng kết nối dễ dàng với Liên minh châu Âu. Quốc khánh 1 tháng 10 vì thế không chỉ là ngày kỷ niệm độc lập, mà còn là biểu tượng cho hành trình hội nhập, phát triển và mở rộng cơ hội toàn cầu cho đảo Ship ngày nay.